building traditions, as well as a phenomenal advancement of engineering and technology of our ancient land. The various styles of architecture, the intricately carved sculpture, the details on the walls, the murals, and every part of the temple is a story in itself. We are proud inheritors of this rich legacy. As a part of Azadi Amrit Mahotsav, Archaeological Survey of India invites you for a conference on temple architecture in Manila on 25th and 26th of February 2022 at Hampi in Karnataka. This conference will have scholars discussing about various facets of temples of India. Join us as we take you in an exhilarating journey to the past and learn about the great temples. Welcome to Hampi. Good morning, ladies and gentlemen. Namaste, xin chào. The Embassy of India and Swami Vivekananda Cultural Center Hanoi welcome all participants present here for the webinar on Indian temple architecture and Chan temples. And this program is called a series of events commemorating the historic milestone, the 75th anniversary of India's independence, also known as Azadi Amrit Mahotsav, and is also celebrating the 50th anniversary of India-Vietnam diplomatic relations. Đại sứ quán Ấn Độ xin được chào mừng tất cả các quý vị khán giả đã có mặt trong chương trình tọa đàm Kiến trúc Đền Đài Ấn Độ và Đền Thờ Cham-Pa. Chương trình là một phần của chuỗi sự kiện hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày độc lập của nước Cộng hòa Ấn Độ, hay còn có tên gọi là Azadi Amrit Mahotsav, và đồng thời cũng hướng đến kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Ấn Độ và Việt Nam. So, ladies and gentlemen, before we start our program today, may I request Sri Pranay Verma, Ambassador of India to Vietnam, to deliver his opening remarks on the occasions. Và kính thưa quý vị khán giả, để chính thức bắt đầu chương trình ngày hôm nay của chúng ta, tôi xin phép được kính mời Ngài Pranay Verma, Đại sứ nước Cộng hòa Ấn Độ tại Việt Nam, sẽ có đôi lời phát biểu khai mạc nhân dịp sự kiện này. Xin mời Ngài. Namaskar. A very good morning to all of you. Warm welcome to Dr. Le Ding Feng for joining us in this webinar on Indian temple architecture and charm temples. I would like to mention that we are organizing this webinar on a very special occasion, which is the 75th anniversary of India's independence, which we celebrate as Azadi Ka Amrit Mahotsav. Trước tiên tôi xin được gửi lời cảm ơn chân thành đến các quý vị khán giả đã tham gia vào chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Và khi mà chúng tôi tổ chức chương trình này thì tôi cũng xin được đề cập là chúng tôi tổ chức để hướng đến kỷ niệm 75 năm ngày độc lập của nước Cộng hòa Ấn Độ, hay còn có tên gọi là Azadi Ka Amrit Mahotsav. On this occasion, today and tomorrow, we are launching a special event called Devayatnam, which will essentially a conference to highlight India's temple architecture. It's a journey through India's historical temple architecture, and it is being held at a World Heritage Site called Hampi in Karnataka, which is one of the famous places in India for its temples. And this event is being organized today and tomorrow, and it's available on the on the Facebook. We have shared the link also, and we will invite you to join this event. Và tôi cũng xin được bổ sung đó là trong ngày hôm nay và ngày mai thì chúng tôi cũng sẽ tổ chức một chương trình hội thảo liên quan đến kiến trúc, và đặc biệt là kiến trúc đền đài của Ấn Độ, để các bạn có thể hiểu hơn về những danh lam thắng cảnh cũng như là những cái di sản kiến trúc đền đài của Ấn Độ. Chúng tôi cũng đã đăng tải link về chương trình này trên Facebook của chúng tôi rồi, nên là một lần nữa tôi xin được trân trọng mời các bạn tham gia vào chương trình này cùng chúng tôi trong buổi ngày hôm nay cũng như là ngày mai. The video that you just saw was about that event, although it was not audible at all.
but I will encourage you to watch this video on our Facebook page, which has been posted, and that will give you an idea about this event. I'll also ask SVCC to play that video again if they can with an audio, because it was not audible, to give our viewers an idea about this event that is going to be held in Hampi today and tomorrow. Và rất xin lỗi quý vị là ban nãy video mà chúng tôi có chia sẻ với các quý vị thì âm thanh nó không được rõ. Tuy nhiên chúng tôi sẽ đăng tải lại video này trên trang Facebook của trung tâm để các bạn có thể theo dõi và hiểu hơn về chủ đề hoạt động của chúng ta ngày hôm nay. As you are aware, and many of you who have studied India and know India, you would know that India is home to some of the world's most magnificent temples. And it has a glorious reflection of the architectural capabilities, the engineering and technological capabilities of our artisans and temple builders centuries ago. And these are some of the most vivid platforms where you can actually comprehend and understand the width and depth of India's historical and civilizational past. Tôi cũng rất hy vọng là trong thời gian tới sẽ có nhiều bạn trẻ có cái mong muốn học tập học hỏi ở tại Ấn Độ để có cơ hội được ghé thăm những cái kinh đô, những thủ phủ mang tính lịch sử của chúng tôi để hiểu hơn về kiến trúc đền đài của Ấn Độ, những cái nền tảng về kiến trúc của Ấn Độ cũng như là nền tảng về lịch sử của Ấn Độ. Temple architecture in India is also a strong medium of our cultural and civilizational connection with the rest of the world. Many countries with whom India had a civilizational connection bear the imprints of our temple architecture in their own architecture, and that's a good way of understanding the significance and the profoundness of our civilizational contacts with many countries around the world. Và Ấn Độ cũng là đất nước mà mang đến những kết nối về văn minh và nhân loại, những kết nối về thiên nhiên, về con người cũng như là về kiến trúc khảo cổ. Để từ qua đó chúng ta có thể hiểu hơn về đất nước, về con người nơi đây, hiểu hơn về cái đối với kiến trúc và mối liên hệ với thế giới cũng như là với nhân loại. In Vietnam, these imprints are quite visible in the temples of central and southern parts of the country, which show our age-old civilizational and cultural connection. Charm temples in central Vietnam are particularly fine examples of our cultural connection as manifested through temple architecture. And they are a great reflection of the cultural dialogue that took place between two geographically separate societies of India and Vietnam. Và ở Việt Nam cũng như vậy, chúng ta cũng có những di tích, những danh lam thắng cảnh thể hiện được mối liên kết về mặt văn minh và lịch sử của Ấn Độ và Việt Nam, đặc biệt là thông qua những đền tháp Cham-Pa cổ của Việt Nam, là về ở khu vực miền Trung cho đến Nam Bộ của Việt Nam, thể hiện được cái nút thắt kết nối văn hóa giữa hai dân tộc, hai đất nước của chúng ta. We are very happy that our Archaeological Survey of India is carrying out the conservation work at some of the temple blocks in Misan, UNESCO World Heritage Site in Quang Nam province. And some of the findings that they have made in Misan are actually extremely significant and a great reflection of our rich cultural interaction in the past. Và tôi cũng rất vui vì trong thời gian vừa qua thì đoàn nghiên cứu khảo cổ Ấn Độ của chúng tôi thì cũng đã có dịp được làm việc ở tại Việt Nam và đã bắt tay vào làm việc trong công trình khôi phục và kiến tạo khu di tích Mỹ Sơn ở Việt Nam, và họ cũng đã khám phá được rất nhiều những cái di sản khảo cổ mới ở khu vực này. Đó thực sự mang ý nghĩa vô cùng quan trọng và giúp làm giàu đẹp hơn cho mối liên kết văn hóa giữa hai nước.
The Archaeological Survey of India found 9th century AD sandstone monolithic Shiva Lingam, which is a significant find of the work that Archaeological Survey of India has done in Neeson. And uh, this cultural icon that we found is so significant that it created a lot of popular attention, and it was hailed as a great example of how closely our two societies. Và chính và trong thời gian vừa qua thôi thì đoàn khảo cổ học ở Ấn Độ của chúng tôi thì cũng khám phá ra được di tích, đó chính là biểu trưng Shivalinga ở tại khu di tích Mỹ Sơn này, và qua đó thì cũng giúp gắn kết hơn nữa về cái mối liên kết khảo cổ cũng như là du lịch giữa hai nước của chúng ta, và đó là một ví dụ điển hình. We are also grateful to government of Vietnam that many of these icons have been also included in the national treasure of Vietnam. For example, the altar of the A Block temple, where that Shivalinga was found, has been included in the list of national treasures of Vietnam in December 2020. Và không chỉ là những di tích này mà còn có rất nhiều những biểu trưng, rất nhiều những di tích khảo cổ học khác cũng đã được công nhận là những bảo vật quốc gia ở tại Việt Nam, và tất cả chúng đều cho thấy những mối liên kết tiềm tàng với cả văn hóa và với tôn giáo của Ấn Độ, đặc biệt là rất nhiều di tích ở khu vực Bắc Eo. So I believe that temple architecture is a great way of studying the cultural interaction between India and Vietnam, a great way to understand the depth of our historical, cultural and civilizational connection. And we are very delighted to have an eminent expert in Dr. Chung joining us today to enlighten us more about these connections and throw light on a very significant aspect of our history and political interaction. Chúng tôi cũng rất là vui vì ngày hôm nay chúng ta có thể tổ chức được buổi tọa đàm này để cho thấy được những mối liên kết về mặt văn hóa giữa hai nước, đặc biệt khi là chúng tôi cũng rất là vinh dự được đón tiếp diễn giả chuyên gia của chúng ta về trong lĩnh vực khảo cổ cũng như là đền tháp của Ấn Độ và Việt Nam. Thì hy vọng là diễn giả trong phiên ngày hôm nay sẽ cho chúng ta một cái nhìn sâu sắc hơn về lĩnh vực này. I once again thank you for joining us our webinar today, and I would encourage you to visit the YouTube link that we have posted on our Facebook, both at Embassy's Facebook page as well as Swami Vivekananda Culture Center Facebook page, to witness the Devayatnam event that is going to take place today and tomorrow at 1 p.m. Và xin thay mặt ban tổ chức thì một lần nữa tôi xin cảm ơn tất cả các quý vị khán giả đã tham gia vào buổi tọa đàm của chúng tôi, và tôi khuyến khích mọi người là hãy theo dõi trang Facebook của Đại sứ quán cũng như là của Trung tâm Văn hóa Swami Vivekananda Hà Nội để đón chờ những cái chương trình có liên quan đến chủ đề khảo cổ ở Ấn Độ này. Những chương trình đặc biệt là chương trình sẽ diễn ra vào ngày hôm nay và ngày mai. Xin cảm ơn các bạn. Thank you very much. Cảm ơn. Thank you so much, xin được cảm ơn ngài đại sứ của chúng ta. And now, ladies and gentlemen, now it's time for us to enjoy a short film on restoration and conservation of the Chan temples in Vietnam by India. Và kính thưa quý vị khán giả, bây giờ thì chúng tôi xin trân trọng kính mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức một đoạn phim ngắn về phục hồi và bảo tồn các đền tháp Chan của Việt Nam của chính phủ Ấn Độ.
ladies and gentlemen. And now, I believe it's time for us to welcome the main speakers of today's program. Dr. Lê Đình Phúc, former head of the Historical Archaeology Research Department, Institute of Archaeology, Vietnam Academy of Social Sciences. Và bây giờ, kính thưa quý vị, xin được nhận được chào mừng diễn giả chính trong chương trình ngày hôm nay của chúng ta, tiến sĩ Lê Đình Phúc. Tiến sĩ Lê Đình Phúc là nguyên trưởng phòng nghiên cứu khảo cổ học lịch sử tại Viện Khảo cổ học Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội Việt Nam. Dr. Lê Đình Phúc is also the member of the Vietnam Archaeological Association. He is author of many research works on Champa culture in general and Champa architecture in particular, namely Understanding the History of Champa Tower Architecture in 2005, Dialogue with the Champa Civilizations in 2014, or Champa Architecture in History 2021. Tiến sĩ Lê Đình Phúc cũng là một viên của Hội Khảo cổ học Việt Nam và ông cũng là tác giả của nhiều tác phẩm nghiên cứu về văn hóa Champa nói chung cũng như là kiến trúc Champa nói riêng. Những tác phẩm tiêu biểu của ông phải kể đến là Tìm hiểu lịch sử kiến trúc tháp Champa vào năm 2005, Đối thoại với nền văn minh Champa năm 2014 và Kiến trúc Champa trong lịch sử xuất bản năm 2021. And today, Dr. Lê Đình Phúc will deliver his presentations in Vietnamese with their English constitutive interpretation. Và ngày hôm nay thì tiến sĩ Lê Đình Phúc sẽ trình bày chủ đề của mình bằng tiếng Việt và có kèm theo phần phiên dịch tiếng Anh. Xin mời tiến sĩ. Xin chào tất cả những khán giả quan tâm đến buổi tọa đàm hôm nay. So first of all, I would like to welcome some of their audience who are interested in our webinar today. Trong buổi tọa đàm hôm nay, tôi xin trình bày với các bạn hai vấn đề. And so in today's program, I would like to introduce you two points. Một là các kiến trúc Champa qua các thời kỳ lịch sử. So the first point, I will go through the architecture of the Champa Tower throughout the history of Vietnam. Hai là những biểu tượng thờ trong các kiến trúc đó và nói lên những mối quan hệ ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ sang văn hóa Champa. And secondly, I would like to talk about the symbols that is showcased in these Champa Tower architectures and also the influence of Indian religions to the Champa architecture. Trước hết, tôi có thể nói với các bạn, cũng như trong lịch sử, cũng như một số quốc gia ở Đông Nam Á, ở Việt Nam, ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ rất sớm trong lịch sử và hình thành nên hai nền văn hóa lớn là văn hóa Ốc Eo và văn hóa Champa. So first of all, I can tell you that throughout our cultural history, the Indian religions has a great influence in Vietnam, especially as we have established two significant culture, namely the Ốc Eo culture and Champa culture. Đối với văn hóa Champa, hiện nay là một bộ phận của văn hóa Việt Nam trong lịch sử và đã để lại khối lượng di tích và di vật lớn làm giàu thêm văn hóa dân tộc. And the Champa culture is a part of the culture of Vietnam, and a number of the relics and heritage that is brought is very vast, and it has enriched the culture of Vietnam in general. Trước hết, về tổng quan về các kiến trúc Champa hiện nay, chúng tôi qua quá trình điều tra khảo sát các di tích Champa hiện nay còn tồn tại từ địa bàn Thừa Thiên Huế cho tới tỉnh Bình Thuận. So first of all, through our overview, we can see that the Champa Tower exists from Thừa Thiên Huế province to Bình Thuận province in Vietnam. Cái thứ hai là các tháp Champa có niên đại hiện nay sớm nhất hiện còn biết là vào thế kỷ thứ 7 là tháp Mỹ Sơn E1 của khu di sản Mỹ Sơn và tháp muộn nhất là tháp Ptolemy ở Bình Thuận là vào thế kỷ thứ 17. Như vậy, lịch sử kiến trúc tháp Champa hiện còn cho đến nay kéo dài từ thế kỷ 7 cho đến thế kỷ 11, đến thế kỷ 17. So the earliest established temple to be found is in the 7th century. It belongs to the E1 area of Mỹ Sơn century.
And the latest to be found is in the 17th century, which is the four main towers. So we can say that the Cham-Pa Tower has been formed and established from the 7th to 17th century in Vietnam. Hiện nay, kiến trúc tháp Cham-Pa hiện còn là 65 kiến trúc có thể nhận dạng và có những tư liệu đóng góp về cái sự hình thành phát triển của loại hình kiến trúc này. So now in total we have around 65 architectural structure of Cham-Pa Tower, which can still be identified, and we have documents to prove it. Vậy thì phân bố các tháp Cham-Pa ở đâu? Thường có từ khi mới cho tới Bình Thuận, nhưng tập trung ở những vùng đô thị chủ yếu của người Chăm. Ví dụ như là Quảng Nam, Bình Định và Ninh Thuận. So where are all of these tower Cham-Pa? Well, it's normally distributed from Thừa Thiên Huế to Bình Thuận province. However, the majority of it spread around the old capitals areas of Vietnam, from Quảng Nam to Bình Định and to Ninh Thuận province. Sự hiện diện của những tháp này cũng là một chứng cứ lịch sử của người Chăm về mối quan hệ giữa Cham-Pa và Ấn Độ cùng các quốc gia cùng ảnh hưởng văn hóa Ấn Độ và Đông Nam Á. So this showcase that is the evidence to connect the cultural linkage of Cham-Pa people with the Indian culture and also with other culture of other countries in the Southeast Asian nation. Các kiến trúc Cham-Pa này cho đến nay với những giá trị hiện còn đều được công nhận là những di tích văn hóa quốc gia và đặc biệt là bị Sơn công nhận là di sản văn hóa thế giới. And all of these relics has now been acknowledged as the cultural relics, the national cultural heritage of Vietnam. Especially the Misons has been recognized as the world's heritage, cultural heritage. Vậy những cái tháp này được xây dựng như thế nào? Thì chúng ta thấy chúng được xây dựng ở nhiều vùng khác nhau, trên nhiều địa hình khác nhau. Ví dụ như vùng núi Sơn, vùng đồng bằng hay vùng đồi cao, và nó phải là những thời kỳ lịch sử khác nhau. So where are all of these structures built? So it was built in many different kind of terrain. It's ranged from the valley to the plain to the plateau or to the hills. Vậy những tháp Cham này có những đặc điểm gì của các thời kỳ khác nhau? So what are the features of these Cham-Pa towers? Thứ nhất, chúng ta nói về đặc điểm của tháp Cham-Pa là tháp được xây dựng là dùng để làm những công trình kiến trúc tôn giáo để thờ những vị thần linh ảnh hưởng từ tôn giáo Đạo Phật. So first of all, we know that these towers are built for the religious purpose. Is to worship the god of Hinduism, especially. Dù được xây dựng ở thời kỳ nào thì nó là hình ảnh biểu tượng của núi Sri Lanka, ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ. No matter what is the particular purpose of the constructions of Cham-Pa Tower, is still focused on worshiping the Mount Sri Lanka, one of the symbols of India. Chúng ta thấy có những cụm tháp thì nó có một phân bố là tháp chính, cái Kala thì là thờ Shiva, và xung quanh là một hệ thống tháp khác thờ các vị thần linh khác liên quan. So we can see that in a complex of towers, the central piece, the central towers, which we call the Kalant, is normally to worship God Shiva, and the other tower surrounding it is to worship the other religious gods. Và cũng có những cái hệ thống tháp là ba tháp xây dựng thẳng hàng và thờ ba vị thần chính trong Ấn Độ giáo, đó là Shiva, Brahma và Vishnu. And we also have a kind of complex that have three towers that was constructed in rows to worship three different gods, Shiva, Vishnu, and Brahma. Vậy một cái đặc trưng chung của cái tháp thờ chính là như thế nào? Thứ nhất là tháp chính bao giờ cũng phải mở cửa về hướng đông, những vai trò chủ đạo. So what is the general feature of the main tower? It is that for the main tower, its door has to face towards the east side.
Và biểu đồ tháp này bao giờ cũng được xây dựng biểu đồ hình vuông. And for the layout of the structure, it's always constructed in a square shape. Điều đặc biệt trong kiến trúc Chăm-Pa là những tháp Chăm-Pa cơ bản được xây bằng gạch, một loại vật liệu chế tác tại địa phương. And what is more special is that the materials to build the temple is not only the bricks, a kind of material that you can find in the local area. Các loại vật liệu khác, đá, granite hay đá ong gia nhập vào là chỉ tham gia là những thành phần kiến trúc của tháp mà thôi. And also there are many other materials like stone, granite, or the lazurite. Those are just adding to the constructions of the tower. Về kỹ thuật thì với vật liệu là gạch có kích thước nhỏ cho nên kỹ thuật mà xây gạch của người Chăm-Pa làm cái kiểu đáo Việt mà không có một quốc gia nào sử dụng. So about the techniques to build the Cham-Pa tower, the technique they use is like press grinding the bricks. So this is a very unique technique that only the Cham-Pa has. No other country has this. Và chính vì cái kỹ thuật xây dựng gạch trong văn hóa Cham-Pa thì nó phát sinh ra cái nghệ thuật chạy điêu khắc chạm khắc trên gạch rất độc đáo và mang bản sắc riêng của người Cham-Pa. And because of this very unique techniques, it has formed a kind of carving on brick, which is only the Cham-Pa has. Như vậy về mô hình và kỹ thuật xây dựng, chúng ta sẽ thấy rằng tháp Cham-Pa ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ nhưng mang bản sắc riêng của một đất trong lịch sử. So we can see that the Cham-Pa tower has the influence of Indian culture, but still it keeps its own identity. Vậy chúng ta xem là cái tháp Cham-Pa có những bộ phận nào là chính, những cấu trúc khối của việc xây dựng tháp Cham-Pa. So let's see if the Cham-Pa, like what is the structure of the Cham-Pa towers? What helps to build up one tower such a? Thứ nhất là phần đế tháp. So first of all, we have the base of the tower. Những cái tháp Cham-Pa này là phần đế chịu lực của công trình kiến trúc. Mặc dù vậy nhưng được trang trí khá hoàn chỉnh. So the base is the one that will carry the weight of the tower on it. So it has to be built very strong. Cái trang trí đế tháp. Phần thứ hai của nó là thân tháp. And beside the base of the tower, we have the body of the tower. Thân tháp là về cửa chính và hướng đông, và các ba mặt khác là còn hệ thống cửa giải đối xứng nhau. So about the body of the tower, we have the main gate or the main door that is facing towards the east sides, and there's three other sub door that has a kind of decorative dome structure. Về thân tháp ấy, thì có hai loại hình, một là loại hình khối hình vuông, hai là khối nhiều đại. Khối hình vuông là dưới vai của gạch. So about the body of the tower, we have two groups. The first group that has a layout square shape is going to keep the main rooms, and the other is has the layout of the multi-angle shape. Hai là để ngăn cách cái thân tháp thì có hệ thống tường góc và hệ thống tường ốc tháp. So to support the body of the tower, we also have the structure of wall pillar and column pillar. Hai là nối giữa thân tháp và mái tháp là có hệ thống viền mái tháp. And also connecting the body of the tower and the roof of the tower, we have the roof edge of the tower. Về nóc tháp truyền thống thường là có 3 tầng.
about the top, the rooftop of the tower, the traditional one, we will have 3 layers, 3 floors. Như tôi trình bày, cái cùng ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ là lòng chủ đạo ở Chăm-Pa, nhưng trong lịch sử Chăm-Pa cũng có những mối quan hệ với các quốc gia ở xung quanh cũng chịu ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ, cho nên tạo ra một dòng kiến trúc thứ hai là bộ mái tháp hình hộp thu nhỏ lên, như là tháp đôi của Tương Long. As I have said that the Cham-Pa Tower has the influence mostly from India, but however, it's also got the influence from other countries in the Southeast Asian nations. So that's why it's create a kind of another style for the rooftop of the tower, which is the minimized, gradually minimized rooftop layers. Ngoài kiến trúc tháp thờ là trung tâm thì có các loại kiến trúc khác, ví dụ như là bên ngoài là tháp Cộng. And beside the central towers, we also have other kind of structures, either from normally like the gate tower. Hay là tháp ngoại hình yên ngựa là thờ thần Azadi hay còn được gọi là tháp Cộng. Or beside that, we will have the fire tower, or we also call tower, which we worship the Agni god. Hay là tháp bia để bảo vệ cái tấm bia, ghi lại những sự tích xây dựng các kiến trúc này, hay là vinh danh các vị vua trong này. We also have the steel tower, in order to protect the steel inside that has carved the name of the king and the name of the hero who has to protect the Cham-Pa kingdom. Hay là hệ thống nhà đài. And you also have dùng làm nơi sửa soạn lễ vật trong những kỳ nghi lễ theo tôn giáo. And you also have the structure of the long house, or we call mandapa. It is the place where we use for offering for rituals, especially during festival or some rituals of Cham-Pa people. Như vậy tôi đã khái quát tổng quan chiều dài lịch sử xây dựng tháp Cham-Pa và những đặc trưng cơ bản. So I have just given you an overview about the length of the Cham-Pa Tower history and about the basic feature of the Cham-Pa Tower. Một điều nhận ra rằng tất cả những kiến trúc tháp Cham-Pa dù trong thời kỳ nào thì những biểu tượng của thần linh Ấn Độ đều được sử dụng trang trí ở trong các kiến trúc này và thờ trong lòng kiến trúc. But no matter the tower is created at what period of time, we can always find the icon, the symbol of Indian god that has been decorated or worshipped inside these towers. Vậy thì trong lòng kiến trúc tháp Cham-Pa họ thờ những gì? So inside the tower of Cham-Pa, what will they be worshipping? Thứ nhất là các biểu tượng của thần Shiva thể hiện qua hình ảnh của các linh đài. Có như cái trình bày là có hai vấn đề, một là kiến trúc, hai là biểu tượng thờ, thì nó thành công trình hoàn thiện. Xin phép tổ kỹ thuật là sẽ chuyển sang cái slide thứ hai về biểu tượng ạ. Các slide này là slide thứ hai về biểu tượng. So as I say, the second point I will mention about the symbols of that has been showcased in the Cham-Pa Tower and the influence of Indians to Vietnam. Thứ nhất là biểu tượng mà trong tất cả các kiến trúc tháp Cham-Pa thờ là biểu tượng thần Shiva thể hiện qua hình ảnh Linga. So the first symbol that the owner of the Cham-Pa Tower worship is the Shiva. It's a Shiva Linga. Và trong mỗi thời kỳ thì Linga cũng được thể hiện như thế. Mặc dù cùng truyền tải nội dung của thần Shiva nhưng các thời kỳ đều thể hiện nghệ thuật khác nhau và kích thước khác nhau để biểu hiện một để là những thông tin về điều kiện tôn giáo lịch sử kinh tế của một thời kỳ lịch sử.
So the Shiva Linga is worshipped in different period of time, but the Linga is always used to mostly worship Shiva God, and it is showcased in different kind of arts and different signs as well. It's an evidence to prove the different conditions of the historical periods and the religions throughout the history of China. Bên cạnh những biểu tượng là Linga thì người ta cũng thờ những hình ảnh Shiva bằng hình ảnh phúc thể, những tượng tròn phúc thể. And beside worshiping the Shiva Linga, like worshiping Shiva in the shape of Shiva Linga, they also worship Shiva in other kind of forms, particular forms. Hay người ta thấy hình ảnh của thần Brahma. We can also see the image of Brahma Thần Vishnu and Vishnu. cùng một hệ thống thần linh khác của Ấn Độ đều được người trăm thờ phụng. Ví dụ như là thần Kanda. And also there will be other gods that is also worshipped in India as well, like Skanda Thần Surya, or Surya thần Indra and Indra, và những thần hộ pháp. and also other Drapala. Và đó là một hệ thống thần linh của Ấn Độ. Bên cạnh đó thì có hàng loạt những thần linh là những biểu tượng được sử dụng trong các đền tháp trang trí và thờ trong các đền tháp Cham-Pa. Đầu tiên chúng ta phải nói là những tượng bò Nandi. Beside the god figures, they also worship other icons, other symbols inside the Cham-Pa tower. And the most significant one is the Nandi bull Tượng Ganesha, and Ganesha, tượng Garuda, Garuda, tượng hàng của ngỗng Hamsa and Hamsa. và những biểu tượng khác. Và mỗi những vật linh này đều gắn với một hệ thống thần linh của Ấn Độ. And also other figures as well, and each of these icons and symbols is connected to the system of God in India. Và trong những cái đền thờ kiến trúc tháp Cham-Pa, ngoài những cái biểu tượng của kiến trúc thì chúng ta còn thấy họ khắc tạc rất nhiều những hình ảnh của các vị thần Ấn Độ, những câu chuyện và những điển tích trong văn hóa Ấn Độ để họ thờ phụng. Ví dụ như là ở trên đại thờ Kiện người ta thấy cả cái điển tích về đám cưới của Sita. And beside the icons, they also contain in the symbol of the Cham-Pa tower, maybe the image of the goddess, or the story, the myth of Indian religion. Especially in the chant base, we can see that the entire wedding story of Sita is carved there. Như vậy chúng ta có thể nói rằng là các kiến trúc Cham-Pa và các biểu tượng thờ được khắc tạc trên các kiến trúc và được thờ phụng đều ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ. So we can easily see that the architecture and also the symbol, the icon that is carved in this Cham-Pa tower are all influenced by India. Từ tinh thần tôn giáo ấy cộng với nhận thức thẩm mỹ và điều kiện kinh tế quốc thể của người Cham, họ đã tạo nên một cái nền văn hóa Cham-Pa mà bản Việt dù cùng ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ nhưng khác hẳn các nền văn hóa lân cận cũng chịu ảnh hưởng của Ấn Độ. So from that spirit, we can see that they can combine the spirit and also the aesthetic awareness of the Cham-Pa people, and they have created their own kind of culture in Vietnam, which is influenced from India, but somehow totally different from other countries in the region. Đó là những cái đặc trưng độc đáo và đặc sắc của văn hóa Cham-Pa. That is the very significant and unique features of Cham-Pa. Với cái trình bày tóm tắt trên thì tôi có thể rút ra được một vài cái nhận xét về những kiến trúc và những biểu tượng thờ của văn hóa Cham-Pa ở Việt Nam. Cái thứ nhất là trong các nền văn hóa Việt Nam là văn hóa Cham-Pa chịu ảnh hưởng từ tôn giáo và văn hóa Ấn Độ lâu dài nhất và sâu sắc nhất, để lại nhiều di tích nhất. So through what I have just shared with you, I can sum up in some of my comments. First of all, the cultures of Vietnam, especially the Cham-Pa culture, has been influenced from the culture and the religions of India
which has the longest impact. Cái thứ hai là văn hóa Chăm-Pa là mang nội dung văn hóa Ấn Độ truyền tải theo suốt chiều dài lịch sử của người ta. And also the culture of Cham-Pa also carries the content of the culture and religions of India, which has existed with them throughout the history of time. Và văn hóa Ấn Độ luôn luôn là một hằng số bổ sung theo suốt chiều dài lịch sử Việt Nam, lịch sử của người ta. Chính vì thế chúng ta mới biết tại sao cái văn hóa Cham-Pa tồn tại lâu dài hơn 1.000 năm trong lịch sử và không bị đứt đoạn. And also the Indian culture has always been an infinite element that has affected the culture of Cham-Pa people, and that is why we can see that the Cham-Pa culture is always exists with us throughout the history of time, more than 1,000 years now. Và cùng với cái văn hóa Ấn Độ là ảnh hưởng trực tiếp thì trong quá trình tồn tại và phát triển văn hóa Cham-Pa, họ còn nhận được cái sự giao lưu với nhiều nền văn hóa khác cùng ảnh hưởng văn hóa Ấn Độ như Java, như Khmer và làm giàu bổ sung thêm cho văn hóa Cham-Pa. And besides the culture of India, which is directly influenced the culture of Cham-Pa people, they also got integrated with other culture like the Java culture or the Khmer culture, which has to enrich their own culture. Cho đến ngày nay, văn hóa Cham-Pa đã trở thành một bộ phận của văn hóa Việt Nam trong lịch sử, nhưng vẫn có một vị trí riêng bởi cái độc đáo và đặc sắc của họ. And until now, the Cham-Pa culture has been a part of the Vietnam culture. However, it still keeps its distinctive and its own uniqueness throughout the history of time. Như nội dung của tọa đàm, tôi có trình bày hai vấn đề, một là kiến trúc, hai là biểu tượng thờ. Và trong quá trình làm việc, chúng tôi nhận được sự giúp đỡ của rất nhiều các bạn, và tôi biết là các bạn quan tâm cũng muốn cùng thảo luận với tôi, và chúng tôi có thể dành một chút thời gian trả lời các câu hỏi hay sự thảo luận của các bạn quan tâm đến văn hóa Cham-Pa và sự ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ sang văn hóa Cham-Pa. So through my sharing, I have covered 2 points. First is about the architecture of Cham Tower, and secondly is about the symbol, the icons that are showcased in this tower. And I believe that all of the audience who attend our webinar today, you are all very interested in this topic, and you can always raise your questions regarding this subject to us, and we would very welcome all of the questions, and we will give the answer to you if you like. So, ladies and gentlemen, if any of you have any questions you would like to raise regarding our subject, you can always type your questions in the comment sections of our Facebook Live, and we will try to answer you. Throughout that time, we would like to invite you to enjoy a small video, because as part of the 75 years of India independence at the time of Mahotsav, the Archaeological Survey of India is also organizing one of the kind conference named Devayathanan on the temple architecture at Hampi, India on 25th, which is today, and 26th tomorrow. So now we will enjoy a small video on temple architecture of Hampi. Và vâng ạ, trong lúc chờ đợi các quý vị khán giả chúng ta có những câu hỏi và đặt ra với diễn giả trong phiên ngày hôm nay, thì chúng tôi cũng muốn gửi đến các bạn một video ngắn. Vì nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày độc lập của nước Cộng hòa Ấn Độ, thì đội nghiên cứu khảo cổ của Ấn Độ cũng đang tổ chức một cái sự kiện, một buổi hội thảo chuyên đề có tên là Devayathanan,
và về đền đài kiến trúc của Ấn Độ ở tại Hampi, Ấn Độ vào ngày hôm nay ngày 25 cũng như là 26 tháng 2 năm 2022. Bởi vậy mà chúng ta có thể cùng nhau đón xem một video ngắn về kiến trúc đền đài Hampi trong quá trình chúng ta chờ đợi những câu hỏi đến từ khán giả nhé. Xin kính mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Azadi ka Amrit Mahotsav. India, a land of rich culture and heritage, is home to some of the magnificent temples. The temples of India stand testimony to the glorious building traditions as well as a phenomenal advancement of engineering and technology of our ancient land. The various styles of architecture, the intricately carved sculpture, the details on the walls, the murals, and every part of the temple is a story in itself. We are proud inheritors of this rich legacy. As a part of Azadi Ka Amrit Mahotsav, Archaeological Survey of India invites you for a conference on temple architecture, Deva Yatanam, on 25th and 26th of February 2022 at Hampi in Karnataka. This conference will have scholars discussing about various facets of temples of India. Join us as we take you in an exhilarating journey to the past to learn about the great temples. Welcome to Hampi. Thank you, ladies and gentlemen. And we have just seen there is one question from our audience. That is, sir, do you find any architecture connections between Uphill and Cham-Pa? Chúng ta vừa nhận được một câu hỏi đến từ một vị khán giả, đó là xin kính hỏi diễn giả là diễn giả có thấy có cái điểm giống nhau nào về mặt kiến trúc giữa nền văn hóa Uphill và Cham-Pa hay không về mặt kiến trúc ạ? Như tôi đã trình bày, cùng với trong lịch sử cùng với các nước Đông Nam Á thì ở Việt Nam ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ tạo nên hai nền văn hóa lớn là văn hóa Uphill và văn hóa Cham-Pa. Nếu văn hóa Cham-Pa để lại một hệ thống kiến trúc cùng những tác phẩm điêu khắc đá có giá trị thì hiện nay ở trong Uphill là không còn để lại một kiến trúc nào. Những kiến trúc hiện còn tháp Bình Thạnh hay là Vĩnh Hưng, tháp Bình Thạnh của Tây Ninh hay Vĩnh Hưng thì là đều vào những giai đoạn sau Uphill. Nhưng những cuộc khai quật khảo cổ của người Pháp hay của Viện Khảo cổ học cùng ngành khảo cổ Việt Nam trong thời gian vừa qua cho biết là ở trong văn hóa Uphill có để lại những cái nền kiến trúc theo dạng đền thờ, và cái này là cái kiến trúc này là xây dựng theo cái mô hình Srikara, nghĩa là thu nhỏ gần đến cao của Ấn Độ. Nhưng những cái dấu vết kiến trúc này hiện nay nó vẫn cho chúng ta thấy những cái điểm tương đồng giữa văn hóa Cham-Pa và văn hóa Uphill. Điểm thứ nhất là chúng đều được xây bằng gạch. Điểm thứ hai là chúng đều thờ các vị thần, hiện truyền tải nội dung tôn giáo tương tự nhau nhưng nó khác nhau về cái mô hình và kỹ thuật xây dựng. Chính vì thế những cái kiến trúc ở Uphill hiện nay là không còn, chỉ còn hệ thống móng, và những cái kiến trúc ở Cham-Pa còn nguyên vẹn để cho chúng ta thấy những cái, nhưng chúng ta đều thấy rằng hai nền văn hóa này là có cùng, thứ nhất là cùng một văn hóa bản địa của cư dân nông nghiệp ở Việt Nam hay là nói riêng hay ở Đông Nam Á nói chung. Hai là cùng tiếp xúc với văn hóa Ấn Độ và họ xây dựng hay chế tác những đồ thờ đều truyền tải một cái ảnh hưởng từ văn hóa của giáo Ấn Độ sang. Đó là tính tương đồng, tính khác nhau giữa Uphill và Cham-Pa. So thank you for the questions. About Uphill and Cham-Pa, I can surely tell you that until now we no longer have any other architecture or relics that is like still identical until this time, and we only have few
temple relics like the Bình Thạnh or the Vĩnh Hưng Tower. However, all of them are established after the Oct period. And after so many survey and research done by the Institute of Archaeology and also other organizations, we find out that mostly the structure that is constructed during the Oct period is the temple structure, which is the Srihara. That is a gradually minimized roof structure, as I just mentioned. And what I find is similar between the Oct and Chapa culture is that both the culture built the tower structure in bricks, and they all worship god or goddess in this temple or tower. Basically, it means that they are similar in the content, the objects of worshipping. However, it's different in the model and the technique of building the structure. And until now, the Oct culture is the structure only the base of the structure is flat and still identifiable first. And we can only have more research on the Champa area because the tower is still remains and we can study and do archaeology on it. So basically, we can see that both of these two cultures share the same culture base. It belongs to the local people, the farmers, the one with the agricultural backgrounds, and also it has the touch, the contact from the India and from Indian religions. However, it's still different a little bit in terms of the style and model. Vâng ạ, như vậy là chúng ta có thể thấy là qua chương trình ngày hôm nay thì các bạn khán giả cũng đã có được những cái điểm nhìn khác nhau về chương trình, và cũng đã có những bạn khán giả quan tâm thì cũng có những cái câu hỏi có liên quan rồi. Bên cạnh đó, kể cả khi chương trình kết thúc và các bạn có thể xem lại chương trình thì chúng ta vẫn có thể đặt những cái câu hỏi có liên quan. Ở trong buổi tọa đàm này chúng tôi có thể sẽ trả lời các bạn ở trong phần bình luận của phim trực tuyến này. Cảm ơn các bạn rất nhiều. So thank you, ladies and gentlemen. You can see that you are very interested in the topic, and we have received your questions. And if there are more questions to come, please do not hesitate to type it in the comment sections. Even after we end this live session, we can still provide you the answer. Thank you so much. Okay, and I believe that this brings us to the end of our program today. So thank you so much for participating in the webinar on Indian temple architecture and charm temples. Và xin cảm ơn quý vị, đó cũng chính là phần kết của chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn tất cả các quý vị đã cùng đồng hành và theo dõi chương trình tọa đàm Kiến trúc Đền Đài Ấn Độ và Đền Thờ Cham-Pa. On behalf of the organizers, we wish you health, happiness, and we hope to see you in other cultural activities. Và thay mặt cho ban tổ chức thì chúng tôi cũng xin chúc các bạn có thật nhiều niềm vui, tràn đầy sức khỏe, và cũng xin được hẹn gặp lại các bạn trong những chương trình văn hóa lần sau. Xin được cảm ơn diễn giả của chúng ta, tiến sĩ Lê Đình Phụng, vì đã dành thời gian tham gia vào chương trình của chúng tôi, và cũng hy vọng là chúng tôi sẽ có dịp được gặp ông, được hợp tác với ông để nghe thêm những cái chia sẻ của ông liên quan đến chủ đề này, và thậm chí là cả những chủ đề khác về vấn đề Cham-Pa cũng như là văn hóa Ấn Độ và Việt Nam nói chung. So thank you so much to our speaker, Dr. Lê Đình Phụng, for joining us in these sessions, and we hope that in the future we will have more time to cooperate with you to listen to your lecture and your sharing about Cham-Pa in particular, and also about culture in India and Vietnam in general. Thank you so much for attending our program. Thank you, ladies and gentlemen. Xin cảm ơn các quý vị đã theo dõi buổi tọa đàm này. Có điều kiện sẽ gặp lại. Thank you so much, and I hope to see you again. Namaste.